Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Món Ăn Ngon. Như vậy là Trung thu cũng gần đến rồi đấy các bạn. Cho nên hôm nay mình sẽ làm món bánh Trung thu kiểu mới. Cái bánh này là mình tự sáng chế ra đó các bạn. Mình chưa thấy ai làm cái món bánh này hết á. Trung thu sắp đến rồi, các bạn hãy làm thử cái món bánh Trung thu kiểu mới của mình để tặng cho người thân nè hoặc là bạn bè của mình nhé. Đảm bảo là không bao giờ đụng hàng đâu. Và đây là nguyên liệu để mình làm cái phần nhân bánh nhé. Đầu tiên thì mình sẽ đem 200g đậu xanh đi nấu. Đậu xanh này thì các bạn nên ngâm trước khoảng 2 tiếng rồi mình đi nấu thì nó sẽ nở ra, mình nấu rất là nhanh nha. Mình sẽ đổ vào khoảng 400ml nước nha. Rồi bật bếp lên. Mình để lửa vừa thôi nha các bạn. Mình sẽ nấu đậu trong vòng 20 phút nha. Có bọt thì mình sẽ hớt ra nha các bạn. Mình nấu với lửa nhỏ nhỏ thôi để đậu của mình nó không có bị trào nè, và nó sẽ chín từ từ nữa. Và đậu nãy giờ mình nấu cũng được 20 phút rồi. Lúc này các bạn thấy đậu của mình đã chín nhừ rồi nè. Mình sẽ tắt bếp nha. Rồi mình sẽ cho đậu xanh vừa nấu xong vào trong cái cối xay nha. Bây giờ thì mình sẽ cho vào trong cái khay xay sinh tố này là 100g đường. Nước cốt thì mình sẽ cho vào 100ml nhé. Muối mình sẽ cho vào 1/4 muỗng canh. Và cuối cùng là sữa đặc mình cho vào 80ml nha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu xay đậu xanh nha các bạn. Các bạn xay cho thật là nhuyễn là được rồi nha. Đổ cái hỗn hợp đậu xanh mà mình vừa xay ra ngoài cái chảo nha các bạn. Thì bắt đầu mình sẽ xên nhân nha. Các bạn thấy là đậu xanh của mình nó rất là mịn luôn. Độ ngọt rất là vừa luôn. Mình bật bếp lên rồi bắt đầu mình sẽ xên luôn nha. Mình cho vào trong chảo đậu xanh là 30ml dầu ăn nha. Hoặc các bạn có thể dùng dầu dừa cũng được. Mình cho dầu vào trong cái phần nhân đó các bạn, thì nó sẽ giúp cho nhân của mình nó được bóng nè. Mình xên với lửa nhỏ thôi, xên đến khi nào mà cái phần đậu xanh của mình nó tạo thành một cái khối là được nha. Mình sẽ cho vào trong chén là 1 muỗng canh bột mì và 1 muỗng canh nước nhé. Khuấy cho bột nó hòa tan ra với nước nha các bạn. Mình sẽ cho cái hỗn hợp bột này vào trong cái phần nhân nha. Bột mì này nó sẽ giúp cho cái phần nhân của mình nó sẽ có độ dẻo nha. Mình trộn đều lên nha các bạn. Sau khi mà các bạn xên nhân được tầm khoảng 15 phút thì mình sẽ cho bột mì vào nha. Rồi mình tiếp tục mình xên nữa nha. Cái nhân này nãy giờ mình xên cũng được 30 phút rồi đó các bạn. Thì lúc này các bạn thấy cái phần nhân của mình nè, nó bắt đầu nó tạo thành một cái khối rồi nha. Mình nên dùng chảo chống dính để mình xên nhân nha các bạn, để nó không có bị dính nè. Giờ mình tắt bếp nha các bạn, và để cho cái phần nhân này nó khô ha. Nguyên liệu để làm cái phần vỏ bánh trung thu thì mình đã chuẩn bị. Mình cho 25g bơ đậu phộng vào trong cái tô nha. Tiếp theo là mình sẽ cho vào là 30ml dầu ăn, 1 lòng đỏ trứng. Nước đường thì mình sẽ cho vào 160ml. Bây giờ mình sẽ khuấy cho cái hỗn hợp này nó đều lên rồi mình mới bắt đầu mình cho bột mì vô nha các bạn. Bột mì thì mình sẽ cho vào 250g nha. Rồi trộn đều lên luôn nha. Bột này các bạn không nên nhồi lâu quá nha. Lâu quá thì cái vỏ bánh của mình nó sẽ dễ bị chai á. Rồi đây là cái phần vỏ bánh mà mình đã nhồi xong rồi nè các bạn. Đây là cái phần nhân bánh này các bạn, mình đã chia đều ra rồi nè. Và đây là phần vỏ bánh mình cũng chia đều ra luôn. Đây thì mình dùng cái khuôn lò xo nha các bạn. Khuôn này là 150g nha. Thì mình sẽ chia cái tỷ lệ là đây là vỏ bánh là 50 và nhân là 100g nha. Đây bây giờ mình sẽ bắt đầu nắn cái phần nhân vào trong vỏ bánh nha. Các bạn không có cái cây cán bột thì các bạn dùng cái chai giống như mình vậy nè, hoặc là một cái ly mặt phẳng cũng được, để mình cán cho cái phần bột này nó nhẹp ra, cán cho nó mỏng ra nha các bạn. Đây sau khi mà mình đã cán cho cái phần bột nó mỏng ra rồi đó các bạn. Đây để lên cái tay như vậy, lấy một cái cục nhân nè để vào giữa nha. Sau đó mình sẽ túm lại nha các bạn. Các bạn nhớ là lật ngược cục bột lên nha các bạn, để cho nó không có bị có hơi ở trong cái phần nhân á, nó sẽ bị bọng á, thì khi mình nướng lên cái bánh của mình nó bị phồng nha. Các bạn cố gắng nắn cho nó sát vào.
Đây mình sẽ lấy một ít bột mì nha các bạn. Mình sẽ làm phần bột áo. Mình sẽ thoa lên trên cái cục bột nè, thoa cho nó đều như vậy nha, để khi mình in nó sẽ không có bị dính nha các bạn. Rồi cái khuôn thì mình cũng cho vào một ít bột mì luôn, cho vào một ít rồi các bạn dỗ như vậy nè, lăn cho bột nó áo đều cái khuôn luôn. Khuôn lò xo này thì mình mua trên mạng á, các bạn có thể lên mạng mua nè, hoặc là vào siêu thị nha, hoặc là những cái tiệm bánh cũng có nữa. Rồi mình áo đều rồi nha. Giờ mình sẽ bắt đầu cho cái cục bột này vô để mình in nè. Các bạn chọn cái bề láng á, mình sẽ cho vào trước nha. Lấy tay mình ấn cho nó nhẹp xuống nè, cho nó chặt xuống để nó tạo được cái hình hoa văn đẹp. Đây mình chuẩn bị một cái miếng giấy nướng bánh nha các bạn, là giấy nén đó, để vào trong cái vị nướng luôn. Bắt đầu mình sẽ in luôn nha các bạn. Các bạn đè chặt xuống, ấn mạnh tay giữ chặt xuống. Khoảng chừng 5 giây thì mình sẽ kéo cái khuôn lên. Rồi mình đã in được một cái khuôn này nè các bạn, in được một cái bánh đầu tiên rồi đây. Rồi tương tự thì mình sẽ làm với những cái bánh còn lại nhé. Rồi như vậy là mình đã in xong được 6 cái bánh rồi nha các bạn. Mình sẽ làm nóng lò nướng lên khoảng 5 phút nha các bạn, 150 độ. Rồi lò đã nóng rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cho bánh vô ha. Mình để vào ngay khay giữa nha các bạn. Chế độ là mình nướng lửa trên lửa dưới nha. Và mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 150 độ trong vòng 5 phút. Và đây là nguyên liệu mình chuẩn bị để làm cái phần quét bánh nha. Sữa tươi có đường á, mình dùng là 30ml nè. Sau đó mình sẽ cho vào 2 cái lòng đỏ trứng nha. Mật ong thì mình sẽ cho vào 10ml nha. Sau đó khuấy đều cái hỗn hợp này lên. Mình nướng bánh được 5 phút rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy cái vị bánh ra. Mình sẽ xịt nước phun sương vô nha các bạn. Đó, xịt nhẹ nhẹ vào thôi, cho bánh của mình nó được mềm nha. Mình sẽ để cho bánh nguội khoảng 5 phút. Bánh nguội đó các bạn thì mình sẽ quét lên một cái hỗn hợp khi nãy mình pha đó, quét cho đều mặt nha. Quét mặt bánh xong rồi các bạn thì mình sẽ cho lại vào trong lò nướng tiếp nha. Để đắp lại và mình sẽ nướng tiếp 5 phút nha. Vẫn là 150 độ nha các bạn. Rồi bánh nãy giờ mình nướng 2 lần là được 10 phút rồi nha các bạn. Bây giờ sẽ lấy bánh ra nè. Lần thứ hai này mình cũng xịt nước lên bánh đó nha các bạn. Rồi để cho bánh nguội 5 phút tiếp theo. Bánh nó hơi nguội rồi thì mình quét lên một lớp hỗn hợp trứng sữa nữa nha các bạn. Quét xong rồi mình lại cho bánh vô trong lò nha các bạn. Đậy nắp lại và mình nướng tiếp 5 phút nữa nha. Và đây là bánh mà mình đã nướng lần thứ 3 rồi nè các bạn. Ở đây mình có cái hũ hạt sấy dinh dưỡng này các bạn. Mình sẽ rắc một ít hạt này lên trên cái bánh nha. Cái hạt sấy dinh dưỡng này đó các bạn thì mình mua trong siêu thị á, hoặc là tiệm tạp hóa cũng có bán nữa nha. Hoặc là những chỗ bán bánh kem nữa đó các bạn. Một hũ mình mua là 70.000. Mình sẽ quét lên cái hỗn hợp trứng nha các bạn. Quét lên xong rồi mình sẽ rắc một ít hạt dinh dưỡng lên nè. Rồi các bạn lấy cái cọ này mình chế cái hỗn hợp trứng lên đó các bạn, cho nó dính nha. Để khi mình nướng nó sẽ kết dính lại với nhau đó. Rồi mình để lên tiếp nữa nè. Ở trong cái hũ dinh dưỡng này thì nó có rất là nhiều loại hạt nha các bạn. Người ta đã sơ chế cho nó chín rồi. Mình có thể bóc mình ăn liền cũng được. Mình kết hợp với lại bánh trung thu như thế này thì mình thấy rất là ngon á. Ở trong cái hũ sấy dinh dưỡng này nó không có cái hạt mè đen các bạn, nên mình cho thêm đó. Các bạn thích thì mình rắc lên thêm nha. Mình làm đến cái bánh nào thì mình hẳn quét lớp trứng lên cái bánh đó nha các bạn. Chứ các bạn đừng quét trước nha. Quét trước thì nó sẽ dễ bị khô lắm á. Rồi bánh thì mình đã rắc hạt lên xong rồi. Giờ mình sẽ để vào trong lò nướng nha. Mình cho vào trong lò nướng và nướng thêm 3 phút nữa nha. Bánh mình mới vừa nướng ra nó còn rất là nóng nha các bạn. Và mình sẽ để qua ngày mai rồi mình quay tiếp cho các bạn xem nha. Hello các bạn. Và đây là bánh trung thu mà mình đã để được 1 ngày rồi nè. Bánh đó các bạn vừa nướng xong các bạn để qua ngày hôm sau thì cái màu bánh nó sẽ rất là đẹp luôn. Đây các bạn nhìn bánh của mình nè. Bây giờ mình sẽ cắt ra nha các bạn. Đây các bạn nhìn đây. Bên trong là nhân đậu xanh. Wow, nhìn bánh của mình ngon quá các bạn ơi. Cái vỏ bánh đó các bạn thì mình ăn nó mềm nè và rất là thơm.
Còn nhân đậu xanh ở bên trong thì mềm béo nè, kết hợp với lại những cái hạt ở bên trên này nè các bạn, ăn nó bùi bùi béo béo rất là ngon luôn á. Các bạn có yêu thích cái bánh của mình thì hãy nhớ cho mình một like nha, chia sẻ và đăng ký để ủng hộ mình nữa nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Và các bạn ơi, video làm món bánh trung thu kiểu mới của mình đến đây cũng hết rồi. Mình chúc cho các bạn có một mùa trung thu thật là vui vẻ và ý nghĩa bên gia đình mình nha. Bây giờ thì mình xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.